Chị hàng xóm có bầu rồi, nên đăng một thông báo trong nhóm cư dân. Thứ nhất, gặp chị ấy thì không được chơi điện thoại, vì có sóng bức xạ. Thứ hai, cả tòa nhà phải đi ngủ trước 9 giờ tối, không được bật tivi. Thứ ba, ai nuôi chó thì tự xử lý đi nhé, vì chó có 6 khuẩn. Thứ tư, các bạn trẻ nếu nhịn không nổi thì ra ngoài thuê phòng, đừng làm ồn trong nhà. Cả nhóm cư dân sốc luôn. Nhưng mình thì đáp lại đầu tiên. Con trong bụng chị ấy là cả xóm góp vốn à? Chị ấy có bầu thì liên quan gì đến mọi người chứ? Chị hàng xóm nghe vậy liền nhảy vào cãi tay đôi với mình. Nhưng chị ấy đâu biết mình là cao thủ xử lý có tiếng. Gia đình hàng xóm này mới chuyển đến tháng trước. Anh chồng tên Trịnh Tiền, chị vợ tên Bạch Hoa. Này chuyển nhà. Trịnh Tiền cầm loa lớn đứng dưới sân là hét. Đều là hàng xóm cả, sao không ai tinh tế chút vậy? Không thấy nhà tôi đồ đạc nhiều sao nổi? Không biết quá giúp một tay à? Một chị lớn tốt bụng tiện tay cầm giúp cái máy tính, thì Trịnh Tiền đặt luôn cái tủ lạnh lên người chị ấy. Giúp đỡ mà còn kén cá chọn canh hả? Có biết xấu hổ chút nào không? Cái máy tính nhẹ thế này cháu còn bê lên được. Chị lớn chẳng nói nhiều, đặt luôn máy tính xuống đất. Trịnh Tiền nổi cáu ngay. Cô làm hỏng máy tính của tôi rồi, phải đến ngay. Mua hơn 5 triệu, giờ định giá 10 triệu. Chị lớn thấy bất lực ghê, nhưng cặp đôi này cứ dai như đỉa. Cuối cùng chị ấy bị ép đền 1 triệu thật. Từ đó, vợ chồng Trịnh Tiền đến Bạch Hoa thành ngôi sao khu phố. Hai người này nửa đêm hát hò, nhậu nhẹt, la lối om sòm. Hàng xóm góp ý thì họ bảo, tôi ở nhà tôi, ảnh hưởng gì đến các người, chút tiếng động cũng không có. Nhà các người yên tĩnh như nghĩa trang à, có người để ra ngoài cửa. Họ cũng tiện tay mượn luôn. Bị hỏi thì họ bảo, trời nóng thế này, để đó không hỏng sao nổi. Dù sao các người cũng ăn không hết. Tôi đang làm việc tốt đấy. Ngay cả hoa cỏ trong khu cũng bị họ mang về nhà. Họ còn nói, nhiều thế thiếu vài cây có sao. Mọi người đều ghét cái kiểu trơ trẽn của họ. Nhưng chẳng biết làm sao. Ai ngờ hôm nay, Trịnh Tiền lấy lý do vợ có bầu, đưa ra một bản nội quy, tổng cộng 10 điều. Thứ năm, sáng 9 giờ không ai được dùng thang máy, vì vợ tôi phải đi làm, chỉ mình cô ấy được dùng. Thứ sáu, mọi người không được gọi đồ ăn ngoài. Shipper chạy xe trong khu nguy hiểm lắm, dễ va phải vợ tôi. Thứ bảy, nhà có trẻ con thì trông cho kỹ, đừng để chạy lung tung. Thứ 8, người trên 60 tuổi đừng lại gần vợ tôi, người già có mùi khó chịu. Thứ 9, cả tòa chỉ được luộc rau thôi, không được xào nấu dầu, kẻo mùi dâu bay ra ngoài. Thứ 10, tôi chưa nghĩ ra, sau này nghĩ xong thì cả khu phải làm theo. Ghi chú, mọi người đừng thở mạnh nhé, thở ra nhiều có hay quá, dễ ảnh hưởng đến vợ tôi. Thông báo này đăng lên nhóm, ai cũng câm nín luôn. Mình vừa đi công tác về, chưa biết tính cách của cặp đôi này, nên mình đáp lại ngay, sao nổi. Con trong bụng vợ anh là cả xóm góp vốn à? Vợ anh có bầu thì liên quan gì đến mọi người? Mình để số nhà trong nhóm luôn. Hóa ra họ ở ngay cạnh nhà mình. Trời mưa, Trịnh Tiền gửi ngay tin thoại trong nhóm. Nói chuyện kiểu gì vậy hả? Nói lại lần nữa xem nào. Ở cạnh nhà tôi đúng không? Đợi đấy, tôi qua ngay bây giờ. Nói là làm, mình chẳng ngại gì anh ta. Vào bếp lấy cây dao đứng đợi trước cửa luôn. Một lúc sau, tiếng đập cửa ầm ầm vang lên. Mình mở cửa ngay lập tức. Nhìn ra ngoài, Trịnh Tiền thấy mình thì ngẩn người. Hắn hoảng hốt chạy ngược về sau. Anh điên rồi hả? Định làm gì ghê gớm mà? Anh xông vào nhà tôi, có ý đồ xấu. Tôi chỉ tự vệ thôi. Chưa kể anh còn đá hỏng cửa nhà tôi. Không đền thì tôi kiện anh đấy. Trịnh Tiền liếc nhìn cửa, chỉ có vài dấu chân, rồi vội mở cửa nhà mình chạy vào. Hắn cười khẩy, đền cái gì mà đền. Chuyện hôm nay chưa xong đâu, đợi đấy. Đến tối, anh lớn trong ban quản lý khuyên mình, nhà đó không ai đụng nổi đâu. Báo công an hòa giải cũng vô ích. Hôm sau họ trả đũa ngay. Em vừa đi công tác về, cứ nhịn đi nhé. Mình cười nhẹ. Anh ơi, kẻ xấu tự có người trị mà. Dù nhà họ có người bầu, nhưng ai cũng là người cả. Tại sao tôi phải nhịn họ chứ? Đến nửa đêm, mình vừa chợp mắt, thì bên cạnh vang lên tiếng gõ tường. Thùng thùng thùng, xong chuyện ồn ào rồi hả? Thế là mình lấy ngay máy rung treo lên tường. Tiếng ồn lập tức vang lên.
to hơn cả tiếng gõ của hắn. Chẳng mấy chốc lại có tiếng đập cửa. Mình vẫn cầm dao mở cửa ra. Lần này hắn cũng cầm dao, cảnh giác nhìn mình. Nửa đêm nửa hôm anh làm cái gì ầm ĩ vậy? Đừng tưởng tôi không biết. Không thấy thông báo tôi gửi trong nhóm mà. Ảnh hưởng vợ tôi nghỉ ngơi. Coi chừng tôi không tha đâu. Mình bước ra, giơ dao lên nhìn hắn. Anh gõ tường thì không ảnh hưởng vợ anh nghỉ sao? Lo chuyện nhà anh đi đã. Có giỏi thì thử đấu với tôi xem. Không dám thì đừng gõ cửa nhà tôi nữa, biến đi. Trịnh Tiền rõ ràng không dám liều với mình. Hừ lạnh một tiếng rồi bỏ đi. Về nhà cũng không gõ tường nữa. Thế là mình tắt luôn máy rung. Mình biết chuyện này chưa xong đâu. Hắn muốn chơi thì mình chơi cùng. Sau đó mình bật tivi xem một lúc. Bỗng dưng mất điện. Kiểm tra số dư điện phí. Vẫn còn vài trăm nghìn mà. Mình mở cửa ra xem bảng điện. Quả nhiên cầu dao nhà mình bị kéo xuống. Mình đẩy cầu dao lên vừa vào phòng thì nhà lại tối om. Nghĩ bằng đầu gối cũng biết chắc chắn là Trịnh Tiền làm. Mình lại ra đẩy cầu dao lên lần nữa. Lúc này cửa nhà hắn mở ra. Trịnh Tiền cười nham hiểm nhìn mình. Khuya khoắt thế này, anh ra vào lăng xăng làm gì vậy? Giờ anh mới là người làm ồn đấy. Coi chừng tôi báo công an bắt anh. Mình lười đôi cò, về phòng luôn. Anh ngờ dây sau cầu dao lại bị kéo xuống. Mình cười nhẹ, ra đẩy cầu dao lên lần nữa. Lần này mình đứng đợi vài phút. Một lần, hai lần thì được. Nhưng đừng mơ có lần 3, lần 4. Về nhà xong, điện vẫn sáng bình thường. Rồi mình mở cửa ra, thấy Trịnh Tiền đứng ngượng ngùng trước bảng điện. Hắn một tay đặt lên cổng đến tơ nhà mình. Mình nhún vai hỏi, sao lại nghịch cầu dao nhà tôi thế này? Hắn giật tay mạnh, nhưng ngón tay chẳng nhúc nhích được. Đừng vu oan cho tôi. Nhà tôi mất điện. Tôi ra xem công đến tơ thôi. Có khi lỡ tay chạm nhầm công đến tơ nhà anh. Sao cái tay này không nhúc nhích được vậy? Mình cười, lôi ra một tuyếp keo để tránh ai đó nghịch cầu dao nhà tôi. Nên tôi bôi keo 502 lên rồi. Vừa bôi xong, thấy thế nào? Nghe nói keo dính siêu chắc. Không tắm nước nóng thì đừng hòng gỡ ra. Trịnh Tiền nghe xong mắt tròn xoe. Hắn tức tối nhìn mình chằm chằm. Anh chơi ác thật đấy. Tôi sẽ cho anh biết tay. Bạch Hoa hoảng hốt chạy ra, tay cầm một bình nước nóng. Lúc Trịnh Tiền không để ý, chị ấy đặt thẳng lên tay hắn. Trời ơi, cô ngốc này. Cô mất trí rồi hả? Anh ta nói gì cô cũng tin à? Tay Trịnh Tiền bị phỏng, nổi bong bóng ngay lập tức. Nhưng nhờ vậy mà tay hắn rời khỏi công đến tơ. Dù lột mất một lớp da, dù sao tối nay cũng không cần lo nữa. Mình thấy vậy thì cười nhẹ. Sau này tay đừng nghịch lung tung nhé, kéo tự mình chịu thiệt đấy. Lần này là nước nóng. Lần sau lỡ có dò điện thì sao? Lại nhấn nhầm nữa. Dễ bị giật làm đấy nhé. Nói xong, mình cười tươi về phòng. Tối nay ngủ ngon thật. Hôm sau yên bình không có chuyện gì, nhưng mình biết với tính trơ trẽn của cặp đôi này, thế nào họ cũng đang ù mưu gì đó lớn hơn. Quả nhiên đến chiều, mình nhận được điện thoại từ shipper, bảo mình có gói hàng để trước cửa nhà. Mình nhéo mắt lại, đoán chắc gói hàng này mất tiêu rồi. Đúng như dự đoán, tối về, chẳng thấy gói hàng nào trước cửa cả. Trịnh Tiền và Bạch Hoa đứng đó cười đắc ý nhìn mình. Sao về đến cửa mà không vào nhà? Trong nhà có ma à? Gói hàng của tôi là các người lấy chứ gì. Đừng vu oan cho người khác nhé. Cơm thì ăn nhiều được, nhưng đừng nói bậy. Có bằng chứng không? Không có thì coi chừng tối kiện anh tội vu khống. Gói hàng tôi mua là bộ dao phẫu thuật. Các người lấy cũng chẳng dùng được đâu. Thấy mình không có chứng cứ, mình đánh nốt cục tức này. Về nhà xong, mình lại đặt mua online một bộ mỹ phẩm Hải Dương Trì Bảo. Rồi đổ hết mỹ phẩm bên trong ra. Đổ nước tiểu của mình vào thay để xem tôi chơi lại anh thế nào. Sau đó mình lén đặt ngoài cửa. Một lúc sau, Bạch Hoa lén lút bước ra ngoài. Thấy bộ mỹ phẩm Hải Dương Trì Bảo, chị ấy mừng rỡ cầm về luôn. Lại một lúc sau, bên trong vang lên tiếng hét. Chồng ơi, mặt em hỏng rồi, đau quá đi mất. Vợ ơi, sao em, thơm thế nhỉ, sao mặt em có mùi nước tiểu vậy? Ngay sau đó, Trịnh Tiền dẫn Bạch Hoa giận dữ đập cửa nhà mình. Ra đây ngay, đồ xấu xa. Dám bỏ nước tiểu vào mỹ phẩm hả? Nếu vợ tôi bị ảnh hưởng, con tôi mà có chuyện gì, tôi sẽ không tha cho anh. Mình cười nhẹ. Các người đang nói gì vậy? À đúng rồi, các người thấy bộ mỹ phẩm tôi đặt đâu không? Tôi để ngay cửa đây này. Chớp mắt một cái đã biến mất. Chắc tôi phải báo công an thôi. Bộ mỹ phẩm hơn 5 triệu đấy. Đủ để đi tù rồi. Nghe đến chuyện đi tù,
Mặt cả hai tái mét ngay. Được lắm, mỹ phẩm 5 triệu mà anh dám chơi thế à? Anh đúng là ngốc thật đấy. Đợi đấy nhé. Hai người bỏ đi sau đó. Mình lặng lẽ mua camera nhỏ đặt trước cửa. Cuộc chiến không khói thuốc của chúng ta vẫn tiếp diễn. Mình cần có bằng chứng. Sáng hôm sau, mình vừa mở cửa ra, đã bị mùi hôi thối xộc thẳng vào phòng. Nhìn kỹ lại, cửa nhà mình bị đầy chất bẩn. Bên cạnh, Trịnh Tiên và Bạch Hoa đứng trước cửa nhà họ. Cặm hạt dưa, mặt đầy vẻ hả hê. Ồ, sao mà hôi thế nhỉ? Sở thích của anh, độc đáo thật, bôi chất bẩn lên cửa luôn. Mình biết camera đã ghi lại chứng cứ, nhưng mình đợi đến lúc tính sổ một thể. Thế là mình cười bảo, trong khu này nhiều chó hoang lắm. Có khi chúng làm bậy thôi, không sao đâu, người đâu so đo với chó. Trịnh Tiền nghe vậy mặt tối sầm, anh chửi ai là chó hả? Bạch Hoa giả vờ chóng mặt ôm đầu. Chồng ơi, chỗ này hôi quá. Chúng ta vào nhà thôi. Đừng đôi co với anh chàng này nữa. Trịnh Tiên chỉ tay vào mình, rồi nhổ nước bọt, quay vào nhà. Dám bôi chất bẩn lên cửa tôi hả? Chuyện này chưa xong đâu, kịch hay còn ở phía sau.